Mình lai sờ chin giả vờ chớt để thử phản ứng của cún con. Ai ngờ cún con đứng dậy, châm luôn một điếu thuốc. Đúng lúc đó, một bạn Citoji khác kết nối với mình. Trên lưng cún nhà bạn có một đường khâu không? Nửa năm trước, Vượng Tài suýt bị xe cán vì cứu mình. Nên trên người nó có kha khá vết sẹo. Đặc biệt là từ lưng xuống đôi, có một vết sẹo dài thượt. Đó là dấu vết khâu từ lần bác sĩ thú y phẫu thuật. Bạn Citoji kia im lặng một lúc, rồi tiếp tục. Nghe xong mình cũng không tin nổi. Cún nhà bạn báo mộng cho mình đấy. Sợ mình không tin, bạn ấy có vẻ hơi cuống lên. Rồi bạn ấy lấy một tờ giấy ra, bắt đầu vẽ. Thật đó, bạn nhìn xem, đây có phải bố cục nhà bạn không? Mình nghe xong nhìn qua. Trời ơi, bạn vẽ giống hệt bố cục nhà mình luôn. Tiếp đó, bạn ấy còn kể vanh vách thói quen sống của mình. Thậm chí đồ lót để ở ngăn kéo nào cũng bị bạn ấy nói trúng hết. Tức thì mình thấy lạnh hết cả người. Run run hỏi, bạn lắp camera trong nhà mình hả? Nhưng bạn Citoji kia chẳng trả lời mình. Chỉ thấy mặt bạn ấy tái mét, rồi tắt like sở chin nhanh như chớp. Lúc đó, mình nhận được tin nhắn riêng từ Bạch Ký, kèm số điện thoại và một dòng nhắn, làm ơn tắt like sở chin rồi gọi mình nhé. Nhớ đừng bật la ngoài, tránh xa cún một chút. Mình làm theo, bấm số gọi bạn ấy. Vừa kết nối, Bạch Ký hạ giọng thì thào. Từng chưa rõ ràng, cún nhà bạn báo mộng bảo mình. Con cún bây giờ không phải người. Đêm khuya, mình liếc nhìn Vượng Tài một cái. Mắt nó lóe sáng một chút. Mình chỉ thấy lạnh hết cả sống lưng. Đầu óc bỗng dưng trống rỗng luôn. Con cún bây giờ không phải người. Cún là cún mà. Dĩ nhiên không phải người rồi. Còn bây giờ là sao? Chẳng lẽ còn có cún trước đây nữa hả? Lúc này, Vượng Tài mồm mĩm chạy ù tới. Mình theo phản xạ ngắt luôn điện thoại, vuốt bộ lông mềm mại của nó, mà trong lòng hơi sợ sợ, nhưng lại tự thấy mình ngớ ngẩn. Chỉ vì lời một người lạ trên mạng mà nghi ngờ cún nhà mình không phải cún. Hôm sau, mình đứng xa nhìn Vượng Tài nằm dài trên sofa, bỗng nảy ra một ý nghĩ hơi đáng sợ. Hay là Vượng Tài thật ra là người ta? Lúc phẫu thuật, lột da cún rồi khâu lên người mình. Mình lẩm bẩm. Càng nhìn Vượng Tài càng thấy giận người. Mặt nó càng nhìn càng giống mặt người thật. Mặt của một anh chàng luôn ấy. Lúc này mình mới nhớ ra sự thông minh của Vượng Tài. Quả thật hơi quá sức tưởng tượng. Giống người thật luôn. Mình hồi hộp mở lại mấy video cũ về mình với Vượng Tài. Giả chót trêu cún. Nó đứng dậy chấm thuốc hút. Vượng Tài trên sofa, kiểu nằm ườn như chú trung niên. Vượng Tài dùng điện thoại chụp lén mình. Vượng Tài lấy trộm đồ lót của mình. Đêm khuya ngủ say, thấy Vượng Tài ngậm cây kéo to. Càng xem mình càng lạnh hết người. Tiện tay mở luôn hiệu ứng làm đẹp trên app Live sở chim. Không hiểu sao, du trình kiểu gì, mặt mình vẫn không có hiệu ứng. Đang nghĩ chắc app hỏng thì mình phát hiện ra hiệu ứng nhận diện khuôn mặt lại xuất hiện trên mặt Vượng Tài. Ngay lập tức, mình nổi hết da gà. Đến khi thấy Vượng Tài từ từ quay đầu lại, nó nhếch mép một cái, cười với mình kiểu siêu kỳ lạ. Mình hét lên một tiếng, với điện thoại chạy thẳng vào phòng ngủ. Lúc này đầu óc mình rối bời luôn. Đúng lúc đó điện thoại sáng lên, là tin nhắn từ Bạch Ký. Cún nhà bạn còn rụng lông không? Vượng Tài lại báo mộng cho mình. Nó bảo bạn sơ thử da cún, kéo thử lông xem, nhất là chỗ khô ấy. Không được, mình không thể hoang mang nữa, để rõ trắng đen. Sáng hôm sau sớm tinh mơ, mình dắt Vượng Tài đi bệnh viện thú y. Chắc không ai hiểu cún hơn bác sĩ thú y đâu nhỉ. Vượng Tài khỏe lắm, chẳng có cái răng sâu nào luôn. Bác sĩ vuốt đầu Vượng Tài, bệnh miệng nó cho mình xem. Vượng Tài vui vẻ vẫy đuôi hớn hở. Mình ngập ngừng hỏi, dạ, bác sĩ chắc chắn Vượng Tài là cún chứ á? Mình hơi ngại nhưng mà... Con cún này có thể nào là người không ạ? Rồi mặc da cún vào không? Bác sĩ ngỏ ra một chút, rồi bật cười ha hả.
Cô bé, xem chuyện kinh dị nhiều quá rồi hả? Bác sĩ bệnh miệng cún. Rồi nhấc chân lên cho mình xem đệm thịt. Cô nhìn lưỡi với bàn chân này xem. Sao mà là người được chứ? Mình vẫn lấn cấn trong lòng. Vẫn chưa yên tâm hẳn. Dạ, có thể chụp X đến quang được không ạ? Ra khỏi bệnh viện thú y. Mình nhẹ lòng hơn nhiều. Dù phí X đến quang phải chiều mới có, nhưng lời bác sĩ nói cũng thuyết phục lắm. Về đến nhà, mình nghĩ ngợi thêm, nếu cún không phải người, thì bạn Shitojima kia, sao biết rõ chuyện riêng của mình vậy? Hay là thật sự có camera trong nhà? Mình khó nhọc nhìn quanh nhà. Quyết định sau này nhờ người kiểm tra kỹ. Mình bật livestream như thường lệ. Nội dung vẫn là giả chớt. Xem phản ứng của cún thế nào. Kiểm tra góc máy xong, mình nằm dài xuống sàn, nhắm chặt mắt lại, yên lặng chừng 5 phút. Cuối cùng cũng nghe tiếng cún chạy tới. Tiếng bước chân gần dần. Rồi chân mình thấy ấm ấm. Là Vượng Tài đang liếm cổ chân mình. Không hiểu sao, mình bỗng thấy hơi buồn nôn. Chắc trong lòng vẫn nghĩ, Vượng Tài là một anh chàng kỳ cuộc. Nó xua 2 tiếng. Thấy mình không phản ứng, bắt đầu kéo ống quần mình lên. Quần mình rộng thùng thình, kéo lên đến đùi dễ ợt. Vượng Tài kéo mãi, đến khi gần lộ hết cả chân, nó bắt đầu liếm từng chút một. Lúc đó chân mình như bị chích nhẹ, nhưng cảm giác nhỏ xíu. Mình còn nghi là tưởng tượng nữa. Đợi nó liếm xong cả chân, mình chỉ muốn nó luôn. Dù Vượng Tài chỉ là cún, mình vẫn thấy không ổn chút nào. Vài phút sau, mình cảm giác một cái chân đặt lên bụng. Nó hình như đang cản áo mình. Trời ơi, Vượng Tài định lật áo mình lên. Mình bật dậy ngay tức khắc, hét to và trốn ngay. Mình hoảng loạn cầm điện thoại lên, nhìn bình luận hỗn loạn. Trời ơi, con cún này mê gái ghê. Ai đó đầu thai thành cún vậy trời. Trò chuyện với fan một lúc, mình tắt livestream luôn. Ngoài cửa sổ trời đã tối. Nhìn đồng hồ mới biết đã 7 giờ tối. Bệnh viện chắc đóng cửa rồi. Mình hơi tiếc nuối. Bỗng nhận ra lưng đầy mồ hôi lạnh. Chắc chắn một trong hai đứa mình có vấn đề. Đang ngẩn ra, Vượng Tài kéo mình về thực tại. 2 ngày này lo lắng quá, chưa dắt nó đi dạo. Nó buồn bứt rứt rồi. Mình dắt Vượng Tài ra công viên gần nhà, vừa đi vừa tra cách tìm camera ẩn. Chẳng lẽ mình bị vấn đề tinh thần thật sao? Mình cúi đầu thất thần, thì một con cún khác lao vào tầm mắt. Nó sủa inh ỏi như điên. Mình ngẩng lên, thấy một gương mặt quen quen. Là Bạch Ký, bạn Shitojima kết nối hôm trước. Một người lạ biết hết chuyện nhà mình, bỗng xuất hiện gần nhà mình thế này. Mình hoảng hốt. Người này không phải kẻ kỳ quặc chứ? Thôi xong, chạy mau. Mình kéo Vượng Tài chạy bán sông bán chớp. Chẳng dám ngoảnh đầu lại luôn. Chạy được nửa đường, điện thoại bỗng reo lên, là Bạch Ký gọi. Mình thật sự không biết bạn ở đây đâu. Tiểu Bạch thì bạn gặp rồi đấy. Trước giờ toàn mẹ mình dắt cún đi dạo thôi. Mình nhớ ra từng gặp một chú cún tên Tiểu Bạch thật. Sau khi kiểm tra tên và ngoại hình mẹ bạn ấy, mình xác nhận được danh tính của Bạch Ký. Trời đã tối mịt rồi. 2 đứa ngượng ngùng ngồi trên ghế đá công viên. 2 chú cún bị buộc riêng, vẫn trong tầm mắt. Bạn chưa kiểm tra chỗ khâu đúng không? Mình liếc Bạch Ký một cái, hơi chột dạ tí xíu. Chưa xem đâu, Bạch Ký chỉ vào cùng thâm mắt đậm đặc. Rồi kể mình nghe chuyện gần đây của bạn ấy. Từ 7 ngày trước, mỗi đêm ngủ mình đều mơ thấy Vượng Tài. Chẳng ngủ ngon được chút nào. Thầy bói bảo phải hoàn thành tâm nguyện của Vượng Tài, rồi hóa vàng cho nó mới giải quyết được. Thế nên mới có chuyện mấy hôm trước đó. Vượng Tài thật sự đã chết rồi sao? 2 đứa mình im lặng một lúc. Bạch Ký nhìn về phía Vượng Tài cách đó không xa. Nó ngủ rồi kìa. Đi xem thử đi. Mình gật đầu đứng dậy, tim đập thình thịch luôn.
Nếu vượng tài bây giờ không phải cún, cũng chẳng phải người, thì nó là cái gì chứ? Mình vén lông nó lên, khi chạm vào chỗ khâu, tay mình bắt đầu run run. Dưới ánh đèn, đường khâu trông bình thường lắm. Vết thương cũ giờ thành sẹo màu thịt rồi. Mình chuyển sang sờ mấy chỗ khác trên người nó. Tay lần mò từng chút một. Rồi mắt mình trợn tròn luôn. Không chỉ có một đường khâu thôi đâu. Trên chân, trên cổ, bao nhiêu chỗ luôn. Không hợp lý chút nào. Dù có bị tai nạn xe, cũng đâu cần khâu nhiều chỗ thế này. Nhiều đường khâu vậy chứ. Bạch Ký sờ theo những chỗ mình vừa chạm, rồi ngẩng lên nhìn mình, thì thào. Bạn nhìn mấy đường khâu này xem. Có giống búp bê vải không? Mình giật mình, nổi hết da gà luôn. Rồi Bạch Ký lại nhéo lớp da trên lưng cún lên. Mình cũng làm theo thử. Lớp da cún như chẳng dính vào thịt vậy. Giờ da với thịt có một lớp không khí. Rõ ràng thế này. Trước giờ bạn không phát hiện sao? Cún bị thương nặng mà sống sót sau tai nạn. Mình nâng niu như tổ tiên luôn ấy. Bạch Ký mặt mày nghiêm trọng, chỉ vào đường khâu dài nhất trên lưng. Mình hít một hơi thật sâu, cẩn thận nhìn kỹ lại. Khi thấy rõ ràng, da gà nổi kín cả người luôn. Vết sẹo này giả nè, là dùng chỉ keo màu thịt khâu lên đó. Ai khâu được kiểu chỉ này chứ? Mà sao lại làm vậy? Có nên mở ra xem không? Mình cầm cái bờ móng tay lên, nhắm vào một sợi chỉ ở chỗ khâu, nhẹ nhàng gỡ thử, mà Vượng Tài vẫn ngủ ngon lành, thậm chí còn ngáy phò phò nữa. Theo từng động tác tay mình, sợi chỉ đó đứt luôn. Bạch Ký nhẹ nhàng kéo da trên lưng cún sang hai bên, nhìn rõ thứ bên trong, rồi bị chặt miệng lại ngay. Trời ơi, cái gì thế này vậy?